Anh tưởng hôm nay nhà mình ăn lẩu mà sao lại hấp thế này? Lẩu ở dưới, đây hấp ở À, trên, 2 tầng à, anh ạ. Nồi xịn không? Hai chức năng, vừa lẩu vừa hấp luôn. nổ Em đang xịn thế. hấp mà em thích nhất là cái nồi này, nồi cái màu trắng xong lại còn mạ viền hồng như này anh ạ. Đồng đẹp chưa? Đấy. Ồ, Đằng trước là cái này nó có cái điều chỉnh như này, có 3 chức năng về mình muốn sôi ở mức độ nào cũng được, điều chỉnh được bạn nó này. Đấy, đơn giản mà cái nồi này nó trắng vân đá đẹp mà lại còn chống dính anh ạ. Không dùng lẩu nhá thì mình dùng để chiên để rán cũng được luôn. Đấy, hấp ở trên này, tiện chưa? Hôm nay ăn lẩu ngao như này thôi, hôm mai á em làm cái lẩu cháo lòng ấy, lòng ở trên cháo ở dưới, ok nhở? ờ, thế